Nếu không phải vì mấy hôm nay trời mưa vì ngại đi xa thì mình cũng không biết là ở ngay khu vực gần nhà là có một tiệm pizza Ý bài bản và chỉnh chu như vậy. Mỗi khi mà không biết đi đâu thì mình thường tìm lại gợi ý từ khán giả xem kênh. Thực sự phải nói là các bạn đề xuất cực kỳ chất lượng. Mình tới ăn rồi mới biết đây là một tiệm pizza có danh hiệu và sếp cũng có profile rất là nổi tiếng luôn. Nhưng yếu tố quan trọng nhất với mình vẫn là món ăn. Một nhà hàng dù có thành tích cao tới đâu nhưng khi tới ăn thực tế, khẩu vị không hợp hoặc là không gian, dịch vụ chưa tốt thì cũng không còn ý nghĩa nhiều. Và hôm nay, dựa trên thực đơn mà nhà hàng đang có, mình sẽ dẫn các bạn đi dọc từ miền Bắc vào tới miền Nam của nước Ý bằng con đường ẩm thực ha. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt trước ngã tư giao với đường Nguyễn Đức Cảnh và đường Nguyễn Văn Linh. Con đường mình đang đi là đường Nguyễn Đức Cảnh. Và sau khi đi qua hết ngã tư này rồi, nhìn về bên tay trái là chúng ta sẽ thấy một con đường nhỏ. Đó chính là đường Hưng Phước 4. Mình quay đầu xe và đi tiếp vào bên trong chừng 100m nữa thôi là sẽ đến được với nhà hàng Margherita, một trong top 50 nhà hàng pizza tốt nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương. Và chính xác là năm nay họ vừa mới được thăng hạng lên top 11. Điều hành trực tiếp nhà hàng này là một bếp trưởng người Ý có tên là Ciro Sorrentino, cũng đã từng làm việc tại nhiều khách sạn lớn trên thế giới và gần nhất ở Việt Nam là khách sạn The Reverie 6 sao mà mình đã từng review. Ở đây thì họ sẽ có hai không gian là trong nhà và sân vườn ha. Mình thì thích khu vực sân vườn hơn, gần máy lạnh nhiều rồi, giờ gần thiên nhiên cho nó thư giãn các bạn. Và đối với khu vực sân vườn tại Margherita thì sức chứa theo như mình ước tính là khoảng 40 khách. Họ có một cái dãy hành lang được thiết kế rất hay với phần mái vòm cao giúp thoáng gió và xung quanh hiên nhà là dàn chuối kiểng có tác dụng ngăn bụi, giảm hắt nắng cũng như là đảm bảo tính biệt lập cho không gian ăn uống tại đây. Và do hôm mình đi là trưa thứ hai, không phải ngày cao điểm nên mình sẽ chọn ngồi ở một cái bàn 4 người với menu và dụng cụ ăn uống là cũng được setup đơn giản như là phần không gian. Họ có menu tráng miệng là để theo dạng standee. Còn thực đơn món chính sẽ được gói gọn trong cuốn menu giấy, chắc cũng chỉ có chừng vài trang thôi, nhưng số lượng thông tin bên trong, từ khâu giới thiệu nhà hàng cho tới các thành phần món ăn đều được Việt hóa, có thể nói là rất gần gũi. Mình đoán đây là một thực đơn được làm riêng dành cho người Việt và mức giá trung bình là sẽ dao động từ 2 cho tới hơn 300.000 một món. Nếu các bạn đi 2 người, ăn đầy đủ từ khai vị, pasta, pizza cho tới tráng miệng luôn thì chi phí đâu đó chia ra sẽ vào tầm 600.000 một người. Do là chưa ăn nên mình cũng không thể nói trước được là mắc hay rẻ. Nhưng so với các nhà hàng mà mình đã từng đi thì có phần nhỉnh hơn từ 5 cho tới 10%. Ở đây thì họ sẽ phục vụ tổng cộng là 18 loại pizza, truyền thống có, hiện đại có và một số món là nhà hàng tự biến tấu riêng cũng có. Các bạn có thể gọi đơn nhân hay là half đều được và giá sẽ được tính theo mức giá của loại cao hơn. Ở trang cuối cùng thì sẽ là các loại thức uống như là cà phê, nước khoáng và nước ngọt có ga là hết. Bữa trưa hôm nay thì mình chọn nước khoáng có ga, uống nó kiểu lợ lợ như soda thôi các bạn. Đối với một bữa ăn thuần về tinh bột có vị chua, mặn, béo như các món Ý thì một loại nước không mùi, ga nhẹ sẽ phù hợp để làm sạch vị giác sau các món ăn. Và khi mà mình gọi món xong rồi thì dầu ớt với Tabasco mới được đem lên. Bình dầu ớt ở đây cũng khá là truyền thống ha. Họa tiết là được vẽ tay kiểu Ý và gốm là một chất liệu tuyệt vời dùng để bảo quản phẩm chất lẫn hương vị nguyên bản cho các loại dầu cay. Ở khu vực sau lưng mình sẽ là quầy bếp mở, nơi mà chúng ta có thể xem trực tiếp cách mà người ta làm ra một cái bánh pizza kiểu Napoli. Và cũng giống với nhà hàng Belga mà mình đã từng review, bột bánh tại Margherita sẽ được ủ chậm trong vòng 48 tiếng trước khi được đem đi nướng. Hiện tại là mình đang quay cái bánh pizza do chính mình order luôn. Một bên là nền đỏ cà chua và một bên là nền trắng phô mai với má heo muối. Bánh sẽ được nướng trong vòng 2 phút bên trong một cái lò sàn của hãng Pizza Master Thụy Điển. Đây là một dòng lò đắt tiền và dĩ nhiên đi cùng với đó là hiệu năng cũng rất cao. Nó có thể gia nhiệt lên tới 500 độ C và phần sàn là được làm bằng đất nung nên việc cho ra một chiếc bánh pizza đúng chuẩn Napoli xét về thời gian lẫn nhiệt lượng cần thiết có thể nói là đáp ứng hoàn toàn chính xác. Và trong lúc chờ chiếc bánh này được hoàn thiện thì mình sẽ trở lại bàn ăn. Sẵn tiện thì mình cũng chia sẻ luôn là mình đã tới Margherita tổng cộng là 2 lần để trải nghiệm được trọn vẹn nhất. Trong lần đầu tiên thì mình chọn khai vị với hai món là salad burrata và cơm viên arancini. Món chính thì mình chọn pizza half margherita và carbonara. Còn pasta thì mình chọn lasagna phiên bản màu xanh lá đặc trưng của khu vực miền Bắc nước Ý. Trong lần trở lại thứ hai thì mình chỉ thử thêm 2 loại pizza và một phần pasta tagliolini nữa là xong. Nếu các bạn để ý thì trong cả hai lần ăn, mình đều gọi một món, đó chính là món cơm viên arancini, một đặc sản đường phố của vùng Sicily miền Nam nước Ý.
Đây là một món ăn mà với mình là rất thú vị và nó cũng phù hợp với mọi lứa tuổi. Bên trong chúng ta sẽ có phần cơm xào dẻo được vo viên, bên ngoài là lớp vỏ giòn và ở giữa phần nhân nếu mà ăn bằng tay kéo ra mình sẽ có một lớp phô mai mozzarella kéo sợi, nhìn rất là hấp dẫn. Ở phần cơm này thì mình thấy họ còn có cho thêm đậu Hòa Lan. Tuy nhiên một hạt đậu thì cũng không hẳn là đóng góp gì nhiều. Hương vị chủ đạo vẫn là vị mặn, ẩm từ hạt gạo được xào chậm với nước thịt hầm và bên cạnh đó là độ béo nhẹ đến từ phô mai mozzarella. Mình thử ăn không thì nghe có một chút mùi dầu chiên, nhưng khi chấm với sốt cà, một loại sốt mà theo mình là cũng ngon đáo để tại Margari, đã giúp cho món ăn này dịu bớt mùi dầu và thêm vào đó là một chút vị chua, thơm cũng như là độ tươi mát đến từ những xớ cà chua được xay lợn cợn chứ không quá nhuyễn. Mình quyết định giữ lại chén sốt này để ăn chung với món tiếp theo là salad burrata. Với tâm điểm là một viên phô mai có kích thước lớn, nhưng lớp vỏ bọc bên ngoài thì mình thấy họ làm hơi mỏng ha. Ăn tại quán thì được chứ nếu mua mang về chỉ cần một chút sốc nhẹ thôi, rất có thể nó sẽ bể ra và mất phơm. Các nguyên liệu đi kèm thì cơ bản vẫn là rau rocket, cà chua bi, có thêm parmesan bào và một chút hỗn hợp giấm với dầu ô liu. Cảm giác ăn nhìn chung là thanh mát. Trừ vị mặn ra thì vị béo, chua, đắng, ngọt kết hợp trong món ăn này đều khá cân bằng. Mặc dù là họ có parmesan bào nhưng mình ăn cảm giác như là không có, vị đã nhẹ rồi mà còn bị bào mỏng, cho ít nữa nên phần lớn hương vị của món này sẽ phụ thuộc vào độ tươi từ rau cải và độ béo sữa của phô mai. Nhưng có một điểm phải công nhận là burrata ở đây họ làm rất mướt, ăn không cũng không bị ngậy, lớp vỏ là gần đạt tới độ mềm tan và nếu ai mà không thích khẩu vị thanh nhạt thì có thể rưới thêm một chút dầu ớt hay là phết với sốt cà chua mà mình có để dành ban nãy. Ăn chung nó sẽ kích thích vị giác hơn. Ở các món ăn tiếp theo thì mình sẽ thử trước pizza thay vì pasta. Vì tụi mình thường đi chỉ có 2 người thôi, lỡ ăn không hết, pasta đem về hâm lại vẫn dễ ăn hơn là pizza các bạn. Và đối với những kiểu bánh thuần Napoli, không có gì truyền thống hơn là phần nhân margherita. Và đối trọng với đó là một biến tấu hiện đại có tên là carbonara, một đế bánh pizza nhưng chứa đựng hương vị của một loại mì Ý. Và tại Margari, họ làm còn đặc biệt hơn với phần trứng lòng đào là được đem chiên giòn. Khi ăn thì mình có thể cắt đôi ra hoặc là đánh tan đều được. Đầu tiên thì mình sẽ thử trước phần margherita, hay chính xác hơn ở đây họ gọi là buffalota. Vì nhân phô mai lúc này là họ sử dụng sữa trâu, mắc hơn gấp rưỡi so với phiên bản sữa bò. Tuy nhiên khi ăn thì mình chỉ nghe mùi cà chua thôi. Mình cũng có chia sẻ điều này với chef Chiro. Cà chua là rất tuyệt vời, có thể nói là ngon nhất trong những nơi mà mình từng ăn, nhưng cái hương vị của nó hơi bị bao trùm. Đừng nói là phô mai, hương thơm từ húng quế cũng khó mà tìm được khoảng trống để thể hiện. Còn phần viền bánh thì rất ngon, độ đàn hồi tốt và lớp vỏ ngoài vẫn giữ được độ rám giòn dù là nhà hàng đã lên món này hơi lâu. Đế bánh thì cũng ngon luôn, mềm mỏng và đối với các loại sốt nền có trọng lượng nặng như là carbonara, có phô mai, thịt má heo muối và lòng đỏ trứng gà thì khi cắn, khi nhai, cái phần sốt nền nó cũng không có bị tách lớp hay là trượt ra ngoài. Hương vị là rất cân bằng. Dù có tới 2 loại phô mai, nhưng khi kết hợp với lòng đỏ trứng và má heo muối, cái vị mặn béo nó vẫn thể hiện một cái thái độ rất là điềm đạm thảo mai. Kiểu như là tôi chỉ làm nền cho phần má heo muối được thơm và đậm đà hơn thôi. Bạn có thể ăn thêm trứng và bột chiên giòn để gia tăng thêm khẩu cảm. Và ở lần trải nghiệm thứ hai thì mình có thử thêm pizza six cheese và Sophia Loren. Six cheese ở đây có nghĩa là 6 loại phô mai mà nhà hàng đã liệt kê chi tiết trong menu. Các bạn có thể đọc thêm, nhưng điểm nhấn ở đây là họ có sử dụng một loại phô mai xanh kiểu Ý, có tên là Gorgonzola. Bạn nào mà thử ăn không là sẽ nghe được một chút mùi hăng, nhưng khi ăn chung với mật ong, nó sẽ phủ hết mùi hăng này và đọng lại là vị béo, ngọt, mềm, giòn, xen kẽ giữa các loại phô mai. Còn về phần Sophia Loren là được đặt theo tên của một nữ minh tinh người Ý. Mình nghĩ là nhà hàng muốn nói đây là chiếc bánh thuần về cổ điển, mặn mà và gợi cảm trong hương vị. Và khi ăn thì mình thấy đúng thật là phần thịt Parma ham rất thơm. Nó có một độ mặn nhẹ nhàng với những lát cắt khá uyển chuyển. Bên dưới là một lớp nấm thông hòa lẫn một chút mozzarella và sốt cà chua. Ăn nó béo, nó giòn ngọt, nó đậm, nó thơm và thơm rất lâu trong khoang miệng cái hương vị muối biển hòa lẫn với sốt cà chua. Mình cho đây là phần nhân pizza nên thử ngay trong lần đầu tiên nếu các bạn tới Margari. Rất là dễ ăn, nguyên liệu đơn giản nhưng thành phẩm cho ra độc đáo vô cùng. Và đối với danh mục pasta thì trong 2 lần ăn, mình đã thử 2 món hơi nghiêng về phía Bắc một chút là tagliolini sốt nấm truffle và lasagna có màu xanh lá với sốt kem béo. Nói một cách nhanh gọn thì mình thích món tagliolini sốt nấm truffle và parmesan nướng hơn. Nó không chỉ dễ ăn, có hình thức đẹp mà trong những buổi hẹn hò, các bạn gọi món này, cái không khí bàn ăn nó sẽ trở nên khác biệt liền. Ăn chung cũng dễ chia và khi ăn thì cái hương thơm béo giòn từ parmesan nướng hay nấm truffle nó đều là những hương vị mang tính bay bổng và hòa quyện, nên nói vui là đang buồn ăn món này cũng thấy người mình nó tươi lên nữa. Sợi mì trứng là rất nhẹ,
thanh mảnh và có một chút độ sượng đặc thù từ mì Ý, nhưng cắn vào là tan. Cảm giác ăn nó sẽ gần giống với mình đang ăn những sợi mì chỉ, nhưng có sốt kem và dầu nấm truffle, được định lượng theo một tỷ lệ phải nói là rất chi li và chính xác, không dư cũng không thiếu. Đây là một món mà mình đánh giá rất cao tại Margherita. Và phần pasta còn lại là lasagna, được làm theo kiểu truyền thống ở các tiểu vùng phía Bắc nước Ý, nhưng tiếc là món này lại không hợp với khẩu vị của cả hai vợ chồng mình vì nó quá béo và ngậy. Ban đầu mình cứ tưởng phần pasta có màu xanh lá thì nó sẽ có độ thanh, ít béo, nhưng không, nó béo từ ngoài vào trong. Sốt kem cũng béo, lá mì cũng béo, sốt thịt hầm cũng béo. Dù rằng nhà hàng có cho thêm sốt pesto, nhưng chắc có lẽ nó chỉ góp thêm một chút hương nồng thôi, chứ không tác động gì nhiều so với độ béo áp đảo của món ăn. Vào cuối bữa trưa thì mình có thử thêm tiramisu, được giữ lạnh trong một cái ấm mocha truyền thống. Và thay vì dẫn mạch cà phê thì ở đây họ dùng lỗ thông hơi để đẩy lên một luồng khói mỏng, giúp làm mát và giữ lại một phần hơi lạnh trong vòng từ 3 tới 5 phút. Đây cũng chính là khoảng thời gian phù hợp để bạn có thể thưởng thức trọn vẹn những lớp mascarpone béo mịn và mềm tan. Tại Margherita thì họ sẽ có thiên hướng làm nổi bật hương vị espresso hơn, mùi rượu có thể nói là rất nhẹ, cacao cũng không quá đắng và tâm điểm là phần bánh lady finger bên trong. Nó chính là trung tâm khuếch tán hương vị cà phê, thấm đều nhưng vẫn giữ được kết cấu mềm xốp. Nói là ăn bánh nhưng cảm giác như là mình đang được uống thêm một tách cà phê, rất hay. Và kết lại, Margherita là một nhà hàng có mức giá tốt, chắc chắn là sẽ có những ý kiến khác mình. Tuy nhiên dựa trên 2 lần ăn thực tế vào những ngày cao điểm và thấp điểm tại nhà hàng thì mình thấy chất lượng của nguyên liệu đầu vào lẫn thành phẩm đầu ra, không gian, dịch vụ đều có một phong độ chỉnh chu và nhất quán. Các bạn có thể tới đây hẹn hò, hợp mặt và trải nghiệm những món ăn thuần Ý được làm theo kiểu tinh tế. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.